Hello các bạn, Huyền đây. Hôm nay chúng mình hãy cùng xem Huyền làm một bộ móng bao sang cho cái đôi tay siêu phèn này nhé. Đây được gọi là hiệu ứng nhũ nam châm. Trong cái cuộc đời làm khách của mình ấy thì rất nhiều các chị hoặc là các bạn đều hỏi một câu là: ui, tay mình ngăm như thế này, tay mình da không đều màu, nên là không muốn làm màu nào sáng, chỉ muốn làm một cái bộ nào đấy nhẹ nhàng để cho nó không bị nổi bật. Oh no các chị ơi, không phải đâu. Huyền gợi ý là mọi người nên chọn một cái tông màu đậm hơn màu da của mình, tuy nhiên là vẫn phải chấm xuống một tí, nhưng lại vẫn phải lấp lánh một chút. Như thế nào thì các bạn hãy cùng xem nhé. Sau cái bước mà làm sạch da rồi làm sạch bề mặt móng, sơn base, thì mình sẽ chọn một cái màu sơn, đó là màu thạch nâu của hãng Mr. Nail. Nói về hãng Mr. Nail thì đây là một cái hãng mới cũng khá là ổn ở nội địa Trung Quốc. Thì cái sơn này hiện tại chắc là chỉ có mỗi tiệm của Huyền đang làm thôi ấy. Các bạn có thể chọn một cái màu sơn nâu khác cũng được, miễn là nó phải trong thạch một chút nhá. Sau bước này thì mình sẽ chọn cái màu sơn beige của hãng Think of Nail Hàn Quốc. Khi mình lấy sơn thì chỉ lấy một ít thôi để cho cái chổi nó khô. Xong rồi sau đấy là mới quét cái chổi từ trên móng xuống cái phần dưới, và lại quét ngược lại từ phần đầu móng lên trên, thì nó mới tạo được thành những cái vệt xước tự nhiên như thế này. Sau đấy thì các bạn có thể quay dọc cái chổi, lấy cái phần cạnh nhỏ thôi để mà mình tạo thành những cái vết xước bé tí. Nhớ nhá là cái công đoạn này nó rất là nhanh, chỉ mất khoảng tầm có 10 giây thôi ấy, không cần phải dùng đến bút để vẽ đâu. Tiếp theo là mình lại chọn cái màu đen siêu đặc từ bên hãng Mr. Nail. Thì cái chất sơn của màu đen này nó đặc cực kỳ luôn, chỉ cần một lớp là đã rõ màu rồi. Vẫn kỹ thuật như lúc nãy, lấy chổi thật là khô sơn và quệt một tí thôi, thế là đã xong rồi. Các bạn nên nhớ là lúc mà mình bắt đầu quệt sơn từ phần viền móng xuống thì nó phải sát vào cái chân móng một tí nhá. Chứ còn nếu mà mình làm cách ra ấy, thì tự nhiên trông cái màu đậm nó sẽ khiến cho khách tưởng là cái kỹ thuật sơn của mình không được tốt đấy. Sau đấy là những cái phần nào nó bị lem ra thì hãy nhớ lấy tay để quệt thật nhẹ đi nhá. Đối với cả ngón giữa thì mình sẽ sử dụng cái sơn nhũ nam châm của Asugar. Thực ra là kiểu mình cũng hơi bị phèn ý, toàn gọi là UR thôi chứ không gọi là đâu. Cái nhũ này mình rất là thích bởi vì là nó có màu bạc pha với cả vàng. Thực ra là nếu mà bạn nào sợ tay bị ngăm đi hoặc là trông nó không đẹp ấy thì không nên chọn màu vàng chóe một chút nào cả. Các bạn nên chọn những cái tông màu như là vàng hồng hoặc là vàng non, như thế thì nó sẽ nịnh tay hơn nhiều đấy. Khi mà Huyền làm nhũ nam châm thì Huyền sẽ chọn hai cái ngón nó cách nhau so le, bởi vì như thế thì mình có thể làm vừa nhanh, mà đến lúc mình dùng cái cục nam châm, nhũ nó cũng sẽ không bị hút từ ngón này sang ngón kia. Các bạn nào mà sợ nó không được ưng ý thì có thể làm từng ngón một nhé. Và đây là cái bước mà mình với cả khách lúc nào cũng thích nhất. Mình sẽ dùng cái cục nhũ nam châm hút hai bên trước, sau đấy là đẩy từ phần dưới đầu móng đi lên. Các bạn nhớ để cái cục nam châm ở phía trên móng khoảng tầm nửa phân nhá. Bởi vì nếu mà mình để sát quá thì có thể sẽ chạm vào phần móng của mình. Như thế thì lại phải mất công quệt sơn thêm một lần nữa đấy. Mọi người thấy cái công đoạn hút này nó có thần kỳ không? Mà cái màu nó siêu sáng luôn. Lý do vì sao mình chọn cái nền thạch ở phía bên dưới, bởi vì khi mà các bạn để nhũ nam châm lên cái nền thạch thì nhìn trông nó sẽ có cảm giác là móng nó có chiều sâu, mà nó lại vẫn rất tiệp vào với cả cái màu da của mình nhá. Tiếp theo là Huyền sẽ sử dụng sơn tốt của hãng IBD để sơn lên phía trên. Thực ra là mình thích IBD bởi vì là cái lớp sơn nó rất là đặc, nó sẽ không dễ bị tràn gel ra ngoài. Thêm nữa là cái chổi trong suốt thì mình cũng có thể nhìn được rõ hơn là có sơn nào nó bị lem màu hay không. Các bạn nhớ là những cái hãng sơn của Mỹ hoặc là châu Âu thì nó có những cái loại tốt mà phải chùi cồn ấy. Mà cái cồn mình dùng ở đây thì mình nên sử dụng cồn có cái độ cao nhất. Ví dụ như là cồn 90 độ, hoặc là như cái cồn của bên CND mình đang sử dụng là còn hơn là 90 độ cơ. Mình hiểu sản phẩm và sử dụng đúng cách thì như thế mới có thể nhìn thấy được một cái kết quả đẹp nhá. Khi mà mọi người sử dụng những cái tốp khác nó loãng hơn và làm ở trên tay khách thì nhớ là nên làm ngón cái trước nhá. Còn đối với cả cái tốp này của IBD thì nó rất là đặc, thế nên là Huyền sẽ sử dụng cho cả 3 ngón luôn. Và xong rồi thì mình nhớ là phải sấy tốp dưới ánh đèn LED 36W hoặc là 48W trong vòng 60 giây nhá. Huyền sẽ dùng một cái cuộn băng dính giấy loại mỏng để có thể định hình được cái phần mà mình làm tráng gương. Cái băng dính này thì Huyền hay mua ở những cái chỗ văn phòng phẩm mà dành cho những bạn nào thích làm bullet journal ấy.
Nếu mà các bạn không có thì có thể dùng cái băng dính giấy trắng bình thường cũng được nhá. Khi mà mình dính vào thì nhớ là cái cạnh của băng dính nó phải song song với cả cái cạnh của móng. Như thế thì nhìn trông nó mới thẳng hàng nhá. Chúng mình không cần miết chặt cái băng dính xuống đâu, chỉ cần miết ở cái phần mà nó tiếp xúc với cả cái nhũ tráng gương thôi. Cái nhũ mà Huyền sử dụng đấy chính là cái nhũ có màu vàng non. Hiểu nôm na là nó sẽ như cái màu vàng pha với cả một chút màu bạc ấy. Nhớ là trước khi dùng kỹ thuật tráng gương này thì các bạn phải kiểm tra xem cái lớp tốp của mình nó có còn dính hay không nhá. Cái lớp tốp của mình nó phải mượt thì đến lúc mà mình dùng nhũ lên nó mới tạo thành được cái hiệu ứng sáng như gương. Còn nếu mà tốp của mình bị dính ấy thì chắc chắn là nó sẽ mờ đục và nó chỉ có hiệu ứng như là các bạn phủ nhũ lên thôi. Những cái phần nhũ tráng gương mà nó có bị len ra thì mọi người đừng có sợ, bởi vì sau đấy chúng mình hoàn toàn có thể dùng một cái tăm bông nhỏ có cồn để mình lau lại cái phần nhũ mà nó dính ở da. Tada, và thế là bỏ băng dính ra đã có được cái phần tráng gương như thế này rồi đấy. Sau đấy thì mình sẽ áp dụng cái kỹ thuật tương tự cho những ngón còn lại. Nếu mà bạn nào muốn gắn thêm một cái đường line sticker mà màu vàng sáng sáng ấy thì mình có thể gắn luôn ở cái bước này nhá. Sau cái lớp tráng gương này thì chúng mình sẽ dùng một cái sơn base để mà sơn tiếp lên trên. Sau đấy sẽ bọc lại thêm một lần bằng sơn bóng nữa, như thế thì nó sẽ chắc nhá. Lần sơn bóng cuối cùng thì chúng mình đừng quên là phải sấy trong vòng 120 giây nha. Và luôn nhớ là phải sơn ngón cái trước, xong rồi sau đó sấy 30 giây, xong lại tiếp tục sơn 4 ngón còn lại. Như thế thì các bạn sẽ không bao giờ gặp phải cái tình trạng là gel bị chảy nhá. Khi mà cái bước sơn bóng xong hết rồi thì mình sẽ lau cồn sạch cái phần dính ở trên bề mặt của móng đi. Cái oil dưỡng mà mình dùng nó là cái oil dưỡng của Nhật, nó là cuticle oil. Ở bước này thì các bạn không nên sử dụng những cái oil không rõ nguồn gốc xuất xứ mà mua 10.000, 15.000 ở trên Shopee nhá. Bởi vì đối với những cái oil đấy có thể gây ảnh hưởng không tốt đối với những khách nào mà bị nước ăn tay hoặc là bị cơ địa da tay hay bị bong. Cái dầu xịn thì nó sẽ khiến da tay của mình rất là mềm và nó sẽ bóng đẹp như thế này đấy. Thế là bộ móng bao sang của mình đã xong rồi này. Các bạn có thấy bàn tay trông hết phèn hẳn không? Công nhận là nó sang nhỉ? Mọi người muốn xem Huyền làm thêm style nào nữa thì nhớ comment ở phía bên dưới đấy nhá. Nếu các bạn thấy thích chiếc video này thì hãy ấn like và share cho Huyền nhé. Nhớ ấn vào hình tròn để đăng ký cho kênh của Huyền nha. Cảm ơn các bạn.